Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi Hàn Lập cùng nhóm tu sĩ đang chuẩn bị tiến vào vùng cát vàng, bất ngờ Nam Lũng Hầu đang đi đầu thì sắc mặt biến đổi, lão vội vã truyền âm cảnh báo, không ổn, cẩn thận bên cạnh. Hàn Lập vừa quay đầu lại thì kinh hãi nhìn thấy một cột phong trụ khổng lồ rộng hàng trăm trượng, cao không thấy đỉnh đang điên cuồng gào thét, lao thẳng về phía họ. Trước uy thế khủng khiếp này, hắn lập tức thúc giục thanh trúc phong vân kiếm trong cơ thể. Các tu sĩ khác cũng vội vã nắm chặt pháp bảo, chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Tuy nhiên, cột phong trụ khổng lồ ấy chỉ lướt qua sát bên cạnh nhóm người mà dường như không hề phát giác ra họ. Nam Lũng Hầu vừa thở phào nhẹ nhõm thì ngay lập tức, vô số cát bụi từ trên trời giáng xuống, bao phủ tất cả trong một màn sương mù vàng mịt mờ, khiến tầm nhìn và thần thức bị hạn chế nghiêm trọng. Thế vậy, Nam Lũng Hầu trầm giọng nói, coi chừng một chút, bão cát này có chút cổ quái, thần thức không cách nào xuyên thấu quá xa, cũng không nên tẩu tán. Cả nhóm quyết định không phá màn cát để tránh lộ hành tung, tiếp tục ẩn mình di chuyển, nhưng chỉ sau một khoảng thời gian ngắn, Hàn Lập đột ngột khựng lại giữa không trung. Thấy thế, lão phụ nhân bất mãn hỏi, Hàn đạo hữu, vì sao không đi tiếp? Hàn Lập lạnh lùng đáp, mấy vị đạo hữu không có phát giác điều gì không ổn sao? Khi hắn tử ngăm đen hỏi lại ý tứ trong lời nói đó, Hàn Lập mới trầm giọng lên tiếng. Kỳ thật, ta không nói, có đạo hữu cũng có thể nhận thấy được, chúng ta ở trong khu vực bão cát bay lớn như vậy, nhưng ngay cả một pháp sĩ cũng không có đụng tới. Hơn nữa, cảnh sát xung quanh cũng vẫn không thay đổi chút nào, điều này đại biểu cho cái gì? Mấy vị đạo hữu cũng có thể biết. Nghe đến đây, hán tử ngăm đêm bừng tỉnh, thốt lên, có người thi triển cấm chế ám toán chúng ta. Nam Lũng Hầu cũng gật đầu âm trầm thừa nhận, xem ra không thể không đại chiến một hồi. Xác định đối phương chỉ dùng cấm chế vây khốn chứ không đủ lực tấn công trực diện, cả nhóm bắt đầu phá trận. Trong khi những người khác thi triển thần thông rầm rộ, Hàn Lập chỉ đơn giản bắn ra 3 đạo thanh mang vào một điểm trong màn cát. Tại đó, không gian dao động như mặt nước rồi rách toạc ra, cấm chế bị phá vỡ dễ dàng. Hàn lão ma lập tức bay vọt ra ngoài, các lão quái khác thấy vậy cũng vội vã độ quang theo sau. Thoát khỏi cấm chế, trong khi mọi người còn đang định thần, Hàn Lập bất ngờ nhìn chằm chằm vào một khoảng không trống rỗng. Nam Lũng Hầu bay tới thắc mắc, Hàn đạo hữu, người ở đây làm gì? Nghe một lời này, nam chính của chúng ta lập tức thu lại vẻ kỳ lạ, sau đó điềm nhiên đáp, không có gì, ta chỉ là đang cân nhắc chúng ta nên đi về hướng nào. Nam Lũng Hầu không nghi ngờ, lấy ra một chiếc ngọc bà màu đỏ nhạt, thi triển pháp quyết tìm đường rồi ra lệnh. Theo bản hầu, cả nhóm lần lượt bay đi. Trước khi rời khỏi, Yến Như Yên bất ngờ đi ngang qua Hàn Lập, khẽ lắc đầu ra hiệu, còn Vương Thiền thì cúi gằm mặt vì sợ hãi. Hàn Lập đợi mọi người đi khuất thì mới quay lại nhìn vào khoảng không ban nãy, cười lạnh một tiếng rồi mới biến mất. Ngay sau khi hắn rời đi, tại chính khoảng không trống rỗng đó, bỗng phát ra hỏa mang chói mắt. Một cái hố đen nứt ra, từ đó bò ra một con yêu trùng khổng lồ, trên lưng nó là 3 gã pháp sĩ mộ lang cao cấp. Gã pháp sĩ tỏa bạch quang lo lắng hỏi, đại thượng sư, cứ như vậy thả bọn họ đi sao? Có vẻ không ổn lắm. Nghe vậy, vị đại thượng sư ẩn trong lục vụ hừ lạnh đáp, chỉ với một ảo trận và lực lượng hiện tại, họ không thể giữ chân một nhóm toàn tu sĩ Nguyên Anh kỳ. Gã kiên quyết từ chối sử dụng trấn tộc thánh khí ma trần phiên vì sợ tổn hao bảo vật và nghi ngờ bộ tộc Thiên Phong đang muốn mượn tay kẻ địch làm suy yếu họ. Kể cả giờ có truy đuổi cũng không kịp tập hợp nhân lực dùng ngự phong xa. Tuy nhiên, điều khiến đại thượng sư băn khoăn nhất chính là hành động của Hàn Lập trước đó. Nhớ lại thân sắc ban nãy của Hàn Lập, lão ta lẩm bẩm nói, ta nghi hoặc chính là người đầu tiên phá trận đi ra, hình như là phát hiện ra nơi tu di khổng trốn. Người này có chút cổ quái, hai gã tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ đối phương cũng không có phát hiện ra nơi tu di tồn tại. Trong khi đó, một gã tu sĩ Nguyên Anh sơ kỳ lại cảm ứng được. Trở lại với nhóm tu sĩ do Nam Lũng Hầu dẫn đầu, sau nửa ngày, họ đến một vùng đất xanh biếc và bắt đầu giảm tốc độ để nghỉ ngơi vì tin rằng đã an toàn. Tuy nhiên, lão giả áo trắng bất ngờ cảnh báo, không thể khinh thường, pháp sĩ có rất nhiều nhân vật lợi hại. Lời chưa dứt, âm thanh xé gió chói tai từ phía sau vọng tới, một vầng sáng trắng lao đến với tốc độ kinh hoàng. Lão giả áo trắng vội thốt lên, không tốt, đây là pháp sĩ ngự phong xa, bên trong khẳng định là pháp sĩ cùng đẳng cấp với chúng ta, trước tình thế không thể đối đầu trực diện. Nam Lũng Hầu lớn tiếng nói, hay là chúng ta tách nhau ra, đều tự thi triển thần thông một mình hành sự. Sau khi tách ra 3 ngày, chúng ta lại tập hợp ở chỗ này. Sau khi nhận ngọc giản, nhóm tu sĩ lập tức phân tán. Lát sau, ngự phong xa dừng lại, 4 pháp sĩ chia nhau đuổi theo các hướng khác, chỉ còn lại chiếc xe đuổi theo hướng của Hàn Lập. Nhận thấy không thể cắt đuôi được đối phương dù đã dùng hết tốc lực và biết kẻ truy đuổi là một lão giả Nguyên Anh sơ kỳ đỉnh phong, Hàn Lập quyết định chơi lớn. Hắn muốn thử sức với tu sĩ đồng cấp để kiểm chứng thực lực bản thân sau khi kết thành Nguyên Anh. Nghĩ đến đây, Hàn Lập đột ngột dừng lại, huyết quang tắt ngấm, thanh quang bùng lên, ngự phong xa cũng dừng lại cách đó trăm trượng. Ngay lập tức, 10 mấy thanh phi kiếm phóng ra, tạo thành kiếm trận, đồng thời Hàn Lập cũng triệu hồi tam sắc vệ kim trùng kết thành một bộ giáp trùng bao bọc quanh thân. Tiếp đó, hắn ném ra một chiếc chuông nhỏ, chiếc chuông hóa khổng lồ phát ra sóng âm màu bạc tấn công chiếc xe. Đồng thời, hơn 200 đạo kiếm quang hợp lại thành một làn sóng kiếm lao tới. Pháp sĩ trong xe nhanh chóng điều khiển xe tránh né sóng âm, sau đó tung ra một quầng sáng lam và một con mãng xà khổng lồ bằng linh lực để chặn kiếm quang. Thấy Hàn Lập chuẩn bị tung đòn tiếp theo bằng hoa lam cổ bảo, lão giả vội quát,
Dừng tay, các hạ tuy pháp thuật không thấp nhưng lại quá thấp, chỉ cần đạo hữu trả lời có thể làm Mục Mỗ hài lòng, bổn thượng sư có thể chừa cho đạo hữu một đường sống. Ở phía đối diện, Hàn Lập cười lạnh, bất ngờ điều khiển phi trùng và kiếm quang, hàng trăm kiếm quang hợp nhất thành một thanh cự kiếm chém đứt con mãng xà lam và bổ thẳng xuống đầu lão giả. Đến đây thì cũng hết tập 173 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.